Xin chào tất cả các bạn. Mấy hôm trước mình có làm một cái video để chế tạo cái máy bơm cao áp chạy bằng xăng thì có nhận được một số ý kiến rằng là giữa cái máy bơm cao áp chạy bằng điện và chạy bằng xăng thì cái nào sẽ tốt hơn và hiệu quả hơn. Thì hôm nay mình sẽ nói về cái vấn đề này nha các bạn. Hiện tại ở đây thì mình sẽ có hai cái máy bơm cao áp, một cái chạy bằng xăng và một cái chạy bằng điện. Thì cái nào tốt hơn và cái nào kém hơn? Thì trước tiên mình sẽ nói về cái máy bơm cao áp chạy bằng điện. Với cái máy bơm cao áp chạy bằng điện này thì nó sẽ có một cái mức độ tiêu thụ nguyên liệu rẻ tiền hơn, đó chính là sử dụng nguồn điện. Nếu chúng ta sử dụng nguồn điện thì trong khoảng 1 giờ thì đối với cái máy bơm cao áp này, ví dụ tầm khoảng từ 1,5 kW trên 1 giờ, với giá thành điện thì chắc chắn là cái nguồn tiêu thụ của nó sẽ nguyên liệu sẽ giá thành nó sẽ rẻ hơn các bạn ạ. Và cái máy bơm cao áp chạy bằng điện này thì nó sẽ rất là phổ thông và thông dụng hơn do sử dụng nguyên liệu rẻ tiền hơn, đó chính là chạy bằng động cơ điện. Thì nó sẽ có một cái ưu điểm, đó chính là nguyên liệu rẻ tiền hơn so với lại máy bơm chạy bằng xăng, nhưng mà nó sẽ có một cái nhược điểm, đó chính là nó chỉ đứng ở vị trí cố định tại một chỗ và nó phụ thuộc vào nguồn điện để chạy cho cái động cơ này. Thì cái loại động cơ chạy bằng xăng này, đây nha các bạn nhé, chính cái máy bơm cao áp chạy bằng xăng này mình cũng chế từ cái giá đỡ của cái máy bơm chạy bằng điện các bạn ạ. Đây là cái máy bơm chạy bằng xăng, nhưng mà cái chính thức của nó là cái máy bơm này nó sử dụng motor điện, nhưng mà mình tháo cái cục motor điện ra và mình lắp cái máy xăng lên để chạy thôi. Thì nó được như vậy, nhưng mà đối với cái máy xăng thì nó sẽ có một cái ưu điểm và nó có một cái nhược điểm. Trước tiên mình sẽ nói tới cái ưu điểm của nó, đó chính là tính cơ động của nó rất là cao và sử dụng một cái nguồn nguyên liệu nó không cần phải sử dụng nguồn điện, đó chính là nguyên liệu xăng. Thì tính cơ động của nó cao và trong khi đó nó hoạt động được liên tục và không cần nguồn điện. Ví dụ trong những cái vùng mà bị lũ lụt mà không có nguồn điện, tức là bị cắt nguồn điện, mà trong khi đó muốn rửa và làm sạch thì chúng ta cần sử dụng cái máy xăng này, thì tính cơ động của nó cao và có thể mang đi tất cả mọi nơi cũng được các bạn ạ. Còn cái nhược điểm của nó đó chính là sử dụng nguồn nguyên liệu quá là đắt. Tại vì 1 lít xăng thì các bạn biết là tầm khoảng 21-22 nghìn. Đấy. Thì cái nguyên liệu để chạy nó thì chắc chắn nó sẽ đắt hơn các bạn ạ. Đấy là cái nhược điểm của nó. Chính vì những cái nhược điểm lớn của nó là sử dụng nguồn nguyên liệu để hoạt động nó đắt và giá thành cao, nên những cái máy chạy bằng xăng này nó sẽ không phổ thông. Đấy. Thường thường người ta sử dụng máy chạy bằng điện hơn. Nhưng mà cái máy chạy bằng xăng này nó chỉ có một cái tiện ích là tính cơ động, sử dụng trong vùng lũ lụt để làm sạch các đồ dùng này, và bàn ghế rất là tiện và nhanh chóng. Đấy các bạn ạ. Thì nó có cái tính cơ động như vậy thôi. Đấy. Cái máy này thì mình chế bằng cái máy điện ra thôi, mình chỉ bỏ cái cục motor điện ra, mình lắp cái máy xăng lên thôi. Đấy. Thì ở vùng mình thì trước đây thì cũng thường xuyên là xảy ra những cái lũ lụt các bạn ạ, nên mình cũng có làm những cái máy này rồi. Đấy, mình cũng đã sử dụng rồi. Nhưng mà sau một thời gian thì nó tiêu tốn nguyên liệu và giá thành quá là cao, nên mình sử dụng sang máy bằng điện. Thì cái máy bằng xăng này ít khi sử dụng lắm các bạn ạ. Thì cái máy bằng xăng này mình sẽ chế thêm ở dưới cái vị trí chân của nó bằng những cái núm bằng cao su đặc các bạn ạ. Thì để cho nó có một cái tác dụng, đó chính là khi cái máy bằng xăng này nó hoạt động thì nó sẽ sinh ra cái tình trạng rung lắc. Đấy, thì cái cao su này sẽ giảm chấn đi. Đấy, để cho nó hoạt động ổn định và giữ nguyên được vị trí. Đấy các bạn nhá. Đấy, cái máy chạy bằng xăng nó chỉ có nhược điểm như vậy thôi. Còn bây giờ phổ thông hơn thì sử dụng máy bằng điện các bạn ạ. Đấy. Ngày hôm nay thì mình làm một cái video để các bạn hiểu hơn giữa máy chạy bằng xăng và máy chạy bằng điện, thì cái nào nó sẽ có những cái ưu điểm như thế nào thì các bạn đã có thể xem và biết rồi. Đấy. Chạy bằng xăng thì nó cũng có một cái ưu điểm của nó, và chạy bằng điện nó cũng có một cái ưu điểm của nó, và nó cũng có những cái nhược điểm riêng của nó các bạn ạ. Tất cả những cái cỗ máy mà trong khi đó người ta sản xuất ra chạy bằng xăng hay bằng điện thì nó sẽ đều có những cái ưu nhược điểm riêng và nó có những cái ứng dụng riêng của nó. Ví dụ chạy bằng xăng ứng dụng trong mùa lũ lụt hoặc là những nơi không có điện.
Đấy, còn chạy bằng điện thì những nơi nào mà phổ biến điện thì nên sử dụng cái loại này. Giá thành nó sẽ rẻ hơn về cái phần nguyên liệu, thì nó sẽ giúp cho cái chi phí hoạt động nó rẻ tiền và được cái công việc hiệu suất cao hơn các bạn ạ. Nên hôm nay mình làm một cái video để các bạn hiểu hơn vì tại sao lại nên chế cái máy chạy bằng xăng và máy chạy bằng điện. Đấy. Thì cái máy chạy bằng xăng này thì thường là chế để ứng dụng cho cái công việc là sử dụng trong vùng lũ lụt có tính cơ động cao các bạn ạ. Đấy. Ngày hôm nay mình làm video chỉ để các bạn hiểu hơn một chút thôi. Đấy, video của mình đến đây là kết thúc. Các bạn thấy video của mình hay và ý nghĩa thì hãy like và chia sẻ cho bạn bè và đừng quên nhấn nút subscribe đăng kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video sắp tới. Bye bye.